trông coi cái đàn vịt con kia chứ. Dạo này là có nhiều cáo lắm. Này ông, đàn vịt dạo này nhà mình cứ béo hút ma, hút biết già đấy ông nhỉ. Đến mùa trăng trung thu thì năm nào nó chẳng béo, nhưng mà dạo này nó nhiều cáo lắm đấy. Ông này, ông phải trông cẩn thận